Hello anh em, giới thiệu anh em cái công cụ cắt này nha. Ở đây mình muốn chia làm ba cái cánh đi, mình chia ba ha, là nó sẽ ra ba cánh đều nhau. Enter hai cái ha. Rồi anh em muốn tab nè, là nó sẽ chia theo cái chiều ngang cho mình nha. Anh em nhấn cần Ctrl nha, thì nó chuyển qua là tạo khe hở với mình. Cái khe hở cánh để mặc định bằng 2, anh em muốn 3 thì anh em nhập số 3 vô Enter nha. Kết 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 thì cái nào mà nó tiếp giáp nhau thì nó trừ mỗi bên 1,5 ly ha, là chúng ta có được cái khe hở. Rồi trường hợp tiếp theo, ở đây mình có cái DC và mình nổ nó ra nha. Ở trường hợp tiếp theo thì mình có một cái tấm hậu mà nó bị quá khổ nè, quá khổ ván, thì mình lại dùng nó để mình cắt. Ở mình bật cái chế độ nhìn trong suốt lên nha, cái chế độ style này nè, ở X-ray nè, để mình cắt cho nó, bắt điểm cho nó dễ ngay cái tấm sắn ha. Như vậy là mình đã chia được hai cái tấm hậu hai cái tấm hậu nha. Ở và mình gắn nhãn. Nếu mà hậu anh em đã đặt tên sẵn rồi á, thì khi gắn nhãn là nó cũng không mất tên nha, và cũng không mất đi vật liệu luôn nha. Ở vật liệu vẫn còn nguyên nha, và tên nó cũng còn nguyên, gắn kem nó vẫn ok nha. Rồi tiếp theo mình giới thiệu cái công cụ tạo khoáng nè. Anh em nhấn tab để chuyển nó về theo khoang nha. Tiếp theo thì cái công cụ mà rất là quan trọng của mình ha, để mình sử dụng DC nè. Đó, mình đưa cái hộc kéo vô hoặc là nhấn tab nè để chuyển qua thanh đố chặn này nha. Đó, rồi giờ nhấn tab lại để mình chèn hộc kéo vô. Đó, click vô. Đó, anh em chọn hộc kéo và mở cái bảng tùy chỉnh này lên để mình sửa độ dày ha. Ví dụ như này nè, dày nè, sâu 500, nhập vô độ sâu 500 cho mình. Đó, còn anh em muốn lock riêng cái DC này ra thôi đó, thì chọn vào đây là nó sẽ lock mỗi cái DC hộc kéo này ra thôi. Đó, thì anh em hộc kéo của mình nó có thống kê luôn nha. Vô đây là nó thống kê 3 bộ ray 500 nè. Đó, nhập đơn giá vô ha, đằng sau ABF nó tự nhớ nha. Rồi vẫn tiếp theo cái công cụ zone này, anh em nhấn phím shift, nhấn một cái buông ra nha. Tiếp tục shift thì anh em nạp vô. Anh em muốn bao nhiêu cái mẫu mình chèn vào đây thì mình nạp vô ha. Ở đây mình chèn cái mấy đợt đi, cái tấm đợt vô đây, click nó vô đây. Ở mấy cái đợt này thì anh em cho nó vô đây, cho nó trừ phía trước 50 đi. Đó là nó trừ phía trước lại cho mình nha. Đó, nổ nó ra. Ở công cụ nổ DC này nó rất là mạnh luôn nha, nó không, dường như là không có độ trễ luôn. Đây mình lấy ví dụ mấy cái kệ công như thế này đi. Đó, thì bên trong này là mình làm vẽ ba cái khối riêng đi. Đó, ba cái khối riêng luôn ha. Thì mình nổ nó ra thì tự động nó sẽ hàn lại luôn nha. Và nó gần như là không có độ trễ luôn, nó rất là mượt luôn. Mình đã dùng nhiều quả bom rồi mà mình thấy quả bom này là tuyệt vời nhất luôn nha. Đó, ai mà lại đi khen hàng của mình kỳ quá. Rồi vẫn là cái công cụ zone này. Đó, anh em nhấn shift thì nó chuyển qua mấy cái quách nha, còn tab thì nó để dùng chèn mấy cái hộc kéo hay mấy thanh đố chặn này nha. Còn mình nhấn cần Ctrl là nó sẽ ra cánh cho mình. Ở có bao nhiêu cánh này anh em nạp vô nha. Cánh làm cánh đôi này đi, anh em bắt điểm đầu, bắt điểm tiếp theo ha, để ngay giữa nè, rồi kéo nó xuống. Đó là nó chiếu thẳng xuống nha. Còn công cụ tiếp theo là move nè. Đó, chọn vào đây nó sẽ move ha. Đó, còn cánh này thì mở cái DC mình lên. Đó, chuyển qua cánh trái ha. Ở đây nó cánh trái, cánh phải, cánh đôi mà không kéo người ta ra cho nè. Đó, chuyển qua đây. Đó, mình lấy ví dụ như cái này mà mình quên trừ cái khe hở ha, thì mình lại chọn hai tấm này và chọn vô đây, nhấn Ctrl, kích vô đây. Đó là nó sẽ tạo khe hở giữa hai tấm mà mình chọn nha. Rồi cái công cụ tiếp theo đó là xóa. Ví dụ như ở đây mà mình có những cái bản lề hay là tem nhãn gì bên trong đi, mình gắn nhãn cái nha. Đó, mình có bản lề tem nhãn bên trong đi, mình muốn xóa thì chọn vào đây. Đó, mình nhấn Enter hoặc là kích vào cái nữa là nó xóa hết cho mình nha. Đó, còn anh em mà đã tô màu rồi, đó, vào vô bên trong màu này nè, tô thêm màu khác nữa. Đó, và anh em cũng vẫn dùng cái công cụ này để mình xóa nha. Anh nhân nhấn Ctrl một cái nữa, nhấn Tab một cái nữa.
là nó chuyển qua xóa vật liệu, kích một cái là nó xóa toàn bộ vật liệu luôn nha. Đó, giờ mình tô vật liệu lên nè. Đó, bấm xóa vật liệu, nhấn tab chuyển qua xóa vật liệu, kích xóa rất là nhanh nha. Còn cái công cụ cắt này, anh em rã khối nó ra nha, và chọn một lệnh cắt, nhấn tab cắt. Đó là tự động nó cắt đôi cho mình ra 2 mảnh như thế này luôn nha. Rồi ok, một số cập nhật cho bộ công cụ của mình. Và DC thì nó vẫn là vậy, từ từ mình sẽ nâng cấp để cho anh em sử dụng cho cái tính năng này nó phù hợp hơn nha. Cảm ơn anh em đã xem video của mình.